thiền, nói cho đủ là thiền na. Tại vì người ta ưa nói tắt thành người ta bỏ chữ na đi, ta gọi là thiền thôi. Tiếng Phạn là dhyana. Và khi mà người Trung Hoa họ đọc chữ dhyana đó thì họ đọc là chana, chan, và họ cũng bỏ chữ na luôn, đọc chan. Thành ra chan là tiếng Trung Hoa, thiền là tiếng Việt. Người Việt đọc là thiền, trong khi đó người Nhật đó thì đọc là zen, và trong khi đó thì người Cao Ly đọc là son. Thì cái gốc của cái chữ Phạn dhyana là dhya, đó là gốc. Dhyayati nó có nghĩa là suy nghĩ, nó có nghĩa là quán chiếu, nó có nghĩa là chăm chú vào một cái đề tài, và trong đó nó có cái ý nghĩa là suy nghĩ ở trong. Vì vậy cho nên các tổ ngày xưa họ đã dịch thiền là tư duy tu, và tư duy ở đây nó có nghĩa là suy nghĩ. Thường thường chúng ta nghe nói đến thiền tức là không phải suy nghĩ, nhưng cái gốc cái chữ thiền nó có nghĩa suy nghĩ ở trong. Nhưng mà cái vấn đề được đặt ra là suy nghĩ cái cách nào, cái loại suy nghĩ nào, cái loại tư duy nào. Trước hết chúng ta nên biết rằng cái chữ thiền dhyana nó không phải là cái chữ chỉ được dùng riêng cho cái sự thiền tập trong đạo Bụt. Các giáo phái khác, các truyền thống khác có trước đạo Bụt và có mặt đồng thời với đạo Bụt, và sau đạo Bụt cũng dùng danh từ dhyana. Vì vậy cho nên dhyana thiền không phải chỉ là một cái danh từ được dùng trong đạo Bụt. Đó là một cái danh từ tổng quát, và có những trong kinh điển có dùng tới, nhưng mà kinh điển đạo Bụt dùng những cái danh từ khác nhiều hơn. Trong cái thời đạo Bụt tại thế đó thì những cái danh từ khác được dùng nhiều hơn là danh từ thiền. Tuy rằng trong kinh điển cũng có dùng danh từ thiền, nhưng mà vào khoảng 100 năm sau ngày Bụt nhập diệt á, thì danh từ thiền được dùng nhiều hơn ngay trong cái thời đại đạo Bụt Nguyên Thủy. Điều này là điều mình phải biết, và mình đặt câu hỏi tại sao. Và cố nhiên khi mà đạo Bụt dùng danh từ thiền á, thì đạo Bụt cũng cho vào trong cái danh từ đó những cái ý nghĩa của đạo Bụt. Tại vì những cái truyền thống ngoài đạo Bụt và có trước đạo Bụt họ cũng dùng cái danh từ đó, nhưng mà cái ý nghĩa họ gán cho danh từ đó không đồng với cái ý nghĩa mà người Phật tử gán cho danh từ đó. Nó có nghĩa là có thể có những cái điểm đồng, nhưng mà có những cái điểm khác. Ví dụ như là cái danh từ luân hồi, samsara. Ở trong những cái truyền thống khác, người ta có thể hiểu cái nghĩa luân hồi nó khác. Mà trong đạo Bụt, chúng ta có một cái ý niệm khác về luân hồi. Ví dụ như là ngoài đạo Bụt đó, thì người ta có tin vào một cái linh hồn bất tử. Và cái quan niệm về luân hồi ở ngoài đạo Bụt đó, nó được căn cứ trên cái ý niệm về linh hồn bất tử. Nhưng mà trong đạo Bụt đó, chúng ta học giáo lý vô ngã, và vì vậy cho nên luân hồi ở trong đạo Bụt phải hiểu theo cái giáo lý vô ngã. Cho nên cùng là một danh từ, nhưng mà trong đạo Phật dùng khác, mà ngoài đạo Bụt dùng khác. Thiền nó cũng vậy. Chúng ta biết rằng trong cái thời gọi là Phật giáo Nguyên Thủy, tức là thời mà đạo Bụt còn là đạo Bụt của Bụt, thì các thầy đã thực tập thiền tọa, các thầy đã thực tập thiền hành, các thầy đã thực tập an cư im lặng, các thầy đã thực tập
hơi thở, có chánh niệm. Và tất cả những cái loại thực tập đó nó là một sự thật. Và cái tuệ giác của Bụt cũng như là của các vị đệ tử, cái tình thương của Bụt và của các vị đệ tử, cái an lạc thảnh thơi của Bụt và đệ tử là nó được phát xuất từ những cái lối thực tập như vậy. Thì những cái lối thực tập như vậy bây giờ mình có thể gọi là thiền tập, nhưng mà mình cũng có thể gọi bằng những cái danh từ khác. Theo sự giải thích của các tổ thì chữ thiền trước hết là nó có nghĩa là quán chiếu về một cái đối tượng. Đó là nghĩa đầu tiên. Tức là mình lấy một cái sự vật nào đó làm cái đối tượng và mình quán chiếu nó, mình nhìn vào nó. The contemplation of a given object. Và cái nghĩa thứ hai nó cũng gần gần như vậy. Tức là mình tới rất gần, mình tiếp xúc rất gần và mình nhận xét rất gần cái đối tượng đó. Mà cái đối tượng đó nó thuộc về một cái hiện tượng, thuộc về thế giới hiện tượng. Và có thể từ cái thế giới hiện tượng đó mình đi sâu được vào cái thế giới bản thể. Ví dụ như là một đợt sóng. Và khi mình quán chiếu cái đợt sóng đó một cách rất gần gũi, tiếp xúc với nó rất gần gũi, thì mình khám phá ra được cái bản chất của làn sóng, tức là nước. Thứ ba, cái nghĩa của nó là từ bỏ, loại trừ. Tức là trong thiền tập á, mình có chú tâm loại trừ những cái chất liệu, những cái yếu tố nó làm cho mình khổ đau, nó làm cho mình đen tối, nó làm cho mình mờ ám, nó làm cho mình bất an. Thiền sư Tăng Hội sống vào đầu và giữa thế kỷ thứ 3. Thiền sư Tăng Hội được coi như là tổ sư của thiền Việt Nam. Trong bài từ kinh An Ban Thú Ý thì thầy cũng định nghĩa thiền là sự loại trừ. Chữ Hán là khí. Khí tức là loại trừ. Có cái động từ tiếng Phạn là Jayati. Tiếng Pali Jap là Jap Peti. Nó có nghĩa là đốt cháy. Và đó cũng là một cái lối cách nghĩa về thiền của các vị tổ sư. Trong thiền tập á, thì tâm ý chúng ta nó được định lại trên một đối tượng. Và nhờ cái định lực đó mà chúng ta có sức mạnh. Với cái sức mạnh đó chúng ta có thể đốt cháy được những cái phiền não. Đây nó cũng có nghĩa tương tự như là khí hay là loại trừ. Thì hình ảnh đẹp nhất mà chúng ta có thể dùng là hình ảnh của một cái tấm kính nó tiếp nhận ánh sáng mặt trời, rồi thì tất cả những tia sáng đó nó dồn vào một điểm. Và nếu chúng ta để một cái bụi nhùi đúng vào cái chỗ này thì cái sức nóng hội tụ của ánh sáng mặt trời nó có thể đốt cháy được cái bông cỏ đó. Cho trong cái thiền tập á, mà nếu chúng ta có định mạnh á, thì dùng cái định đó chiếu vào những cái trạng thái hôn mê, chiếu vào những cái trạng thái phiền não, thì những cái hôn mê phiền não đó có thể bị đốt cháy. Đó là cái ý nghĩa, một ý nghĩa khác của thiền tập do các vị tổ sư
đưa ra, và nó rất gần với là cái ý niệm khí, tức là loại trừ. Xin nhắc lại cái ý niệm đầu, tức là quán chiếu. Cái ý niệm thứ hai á, là quan sát một cách rất là gần gũi cái thế giới hiện tượng. Thứ ba là loại trừ những cái yếu tố tiêu cực. Và thứ tư là đốt cháy.